Mình là Việt Võ. Vừa rồi là intro những cái cung đường rất là đẹp trên chuyến đi road trip Hà Nội Sapa của bọn mình. Sau những quãng thời gian căng thẳng do đi học, do đi làm, hay đơn giản là do một năm chưa đi đâu cả, hay vài năm chưa đi đâu cả, thì mình nghĩ là mọi người cũng nên take a break, đi du lịch đây đó. Với bọn mình thì bọn mình đi được khá là nhiều nơi rồi, và bọn mình nhận ra rằng là bọn mình chưa có một chuyến road trip nào cả. Thế nên bọn mình đã quyết định chọn Sapa là một nơi để thực hiện road trip. Chọn Sapa là bởi vì là từ Hà Nội đi đến Sapa thì cũng chỉ có tầm 5 tiếng thôi, không quá ngắn nhưng cũng không quá dài, và vừa đủ để lái xe. Đi Sapa thì bọn mình có thể tận hưởng được không khí mát mẻ ở núi đồi Tây Bắc. Và ngoài ra thì kế hoạch của bọn mình cũng bao gồm đi lên Phan Xipang. Cũng chính vì lý do đi Phan Xipang mà xương khớp mình không cho phép, nên bọn mình ưu tiên đó là mang gọn nhẹ. Thế nên mình sẽ mang theo 2 chiếc máy ảnh kỹ thuật số, đó là chiếc XE2S với chiếc lens 35 1.4 và chiếc XT100 lens 35 2.0. Với chiếc XE2S thì mình sẽ sử dụng giả lập màu phim, và mình sẽ lựa chọn đó là Classic Chrome. Công thức thì mình sẽ để ở hình dưới đây. Ngoài ra thì mình mang theo em Olympus Pen D để chụp ảnh phim. Chiếc Olympus Pen D thì được ra đời vào năm 1962. Thì đây là một chiếc máy half frame. Để dễ hình dung thì một cái khổ bình thường các bạn chụp là nó là khổ ngang, thì các bạn chia đôi cái khổ ngang ấy ra thì bạn được 2 tấm ảnh dọc. Đi kèm với chiếc máy ảnh siêu nhỏ gọn, kích thước chỉ bằng bao thuốc lá với chất ảnh lạnh này là cuộn Fuji Color 100. Lý do mà mình chọn cuộn này ấy, là mình hy vọng rằng cái màu xanh của núi rừng Tây Bắc có thể phản ánh được hết cái chất của Fuji ở đây. Vừa rồi là một vài món đồ để đi du lịch, và giờ thì let's go! Để lái xe đi Sapa thì mình nghĩ là không khó. Cung đường thì thẳng tắp và rất là dễ đi. Nếu bạn nào không quen thì có thể sử dụng Google Maps. May mắn đối với mình ấy là tại thời điểm mình đi, thời tiết có nắng, không quá gắt. Nhìn chung thời tiết ngày hôm đó thì rất đẹp. Lúc bọn mình tới nơi thì cũng quá trưa một chút, nên bọn mình cất đồ xong thì đi ăn. Bọn mình lựa chọn nhà hàng Ô Quý Hồ ngay gần công viên trung tâm Sapa. Ở đây thì không bán theo suất nên bọn mình gọi được ít món lắm. Bọn mình gọi gà đen ủ bí ngô và ngọn su su xào. Mình nghĩ là gà đen ủ bí ngô thì mọi người lên đây thì nên thử, khá ngon đấy. Ăn xong thì bọn mình đi chụp ảnh. Đây là một vài tấm mình chụp từ XE2S.
chiếc Olympus Pen D này có sẵn tế bào đo sáng, nên các bạn không cần phải mang theo cái thiết bị đo sáng. Ví dụ ở đây chiếc máy đo sáng ra số 12 thì các bạn chỉ cần vặn làm sao để chiếc máy về số 12 là được. Vì mình chụp outnet nên người yêu mình quyết định không cho mình chụp phim nữa các bạn ạ. Vì trời mưa nên bọn mình quyết định về lại phòng. Sau đó bọn mình chụp được một vài tấm khá là ưng ý từ cái view phòng của bọn mình bằng chiếc GK2S. Với cái lạnh lạnh ở Sapa, đi ăn nướng thì không còn gì tuyệt vời hơn. Ở đây thì không gian đẹp, thoáng. Chị chủ thì cực kỳ nhiệt tình. Chị có hỏi rằng đồ ăn có vừa miệng không, và bọn mình có góp ý rằng ăn thế này thì hơi nhiều dầu mỡ. Mình nghĩ cái này là do khẩu vị của mỗi người thôi. Nhà thờ vào buổi tối lung linh lắm các bạn ạ. Cái chỗ kia là cái chỗ sập sình ngay cạnh cái Sun Plaza này. Thế. Sau đó thì bọn mình đi M Gallery, chill chill, uống cocktail, các thứ. Mình khá là thích không gian và nhạc ở đây. Không gian ở đây được thiết kế theo phong cách tiệm may, khá là đặc sắc. Ngày thứ hai của bọn mình không có mưa, thời tiết cực kỳ đẹp. Và đây là view từ phòng mình. Khởi đầu ngày mới thì không thể thiếu ăn sáng và cà phê được. Thế nên mình sẽ ăn bánh mì trứng ốp la và uống một cốc cà phê. Không khí lạnh lạnh kèm với cái view này và ăn sáng ở cái điểm này thì thực sự rất là thích, và mình gần như là không muốn rời khỏi đây luôn đấy. Mình cũng chụp được một vài tấm từ cái view này. Sau đó bọn mình ra ga tàu để chụp thêm cho người yêu mình vài tấm. Ngày thứ hai ở Sapa thì có nắng đẹp nên ảnh của bọn mình trông rất có sức sống. Mặc dù ăn xong bọn mình ra ngay ga tàu để đi Phan Xipang, thế nhưng mà lượng người ở đây thì cực kỳ là đông. Bây giờ bọn mình sẽ lên tàu hỏa leo núi dài 1,7 cây. Đây cũng là tàu hỏa leo núi dài nhất và hiện đại nhất Việt Nam. Hơi tiếc là bọn mình đi đợt này thì không có hoa, nên là cũng không quay được cái gì về thung lũng Hoa Hồng cả. Sau khi xếp hàng ở tàu hỏa leo núi thì bây giờ bọn mình xếp hàng tiếp ở ga Hoàng Liên để đi cáp treo.
Đi cáp treo ở độ cao này cảm giác như phim Tây Du Ký vậy. Ở nơi giao thoa giữa trời và đất thì giống như mình đang cưỡi mây ấy. Bên cạnh đó thì một số thông tin thêm cho cái tuyến cáp treo này, thì tuyến này được Tổ chức Kỷ lục Thế giới trao cho 2 chứng nhận kỷ lục. Đó là cáp treo 3 giây có độ chênh giữa ga đi và ga đến lớn nhất thế giới, và cáp treo 3 giây dài nhất thế giới. Thế nên là thay vì đi 2 ngày để lên được nóc nhà Đông Dương, thì bây giờ bạn chỉ tầm 15 phút là bạn có thể leo được đến nóc nhà Đông Dương rồi. Xuống khỏi cáp treo thì bọn mình leo lên sân mây. Gọi là sân mây bởi vì là từ đây bạn có thể nhìn thấy rất nhiều mây ở bên dưới. Thế nhưng tại thời điểm mình đi thì mình thấy mây ở khắp mọi nơi luôn. Bọn mình đang check-in ở vọng lĩnh Cao Đài, hay còn được gọi là đài gác Đại Hồng Trung. Đây thì là tháp chuông cao nhất Đông Dương. Một tiếng chuông thì là 3 nước đều nghe thấy, bao gồm Lào, Campuchia và Việt Nam. Trước khi lên hẳn đỉnh của Phan Xipang thì bọn mình cũng có chụp được một số tấm ảnh rất là ưng ý. Ở phần này thì ảnh phim của mình bị quầng, không phải là do mình tạo hiệu ứng đâu các bạn ạ, mà là do máy phim của mình bị hở sáng. Mặc dù mọi người chụp với các cái tấm bia xác nhận đây là đỉnh núi Phan Xipang, nhưng đây mới là tấm bia gốc. Thời tiết báo mưa vào gần trưa, mình đã phải chờ mãi để được 2 tấm ưng ý ở góc này. Bọn mình kết thúc chuyến hành trình đi Phan Xipang bằng bữa ăn buffet ở Vân Sam. Ở đây thì có rất nhiều món, nhưng mình nghĩ là các bạn nên thử các món Tây Bắc. Tối bọn mình kiếm một cái góc để chill và ăn tối. Vào ngày cuối cùng thì bọn mình quyết định hưởng thụ nốt cái không gian và không khí ở Sapa trước khi về. Thế nên bọn mình chọn Phan Xipang Terrace. Ở đây thì thực sự có view đẹp và cà phê ngon. Quán theo mình thấy thì rất là ít du khách Việt Nam, và chủ yếu là du khách nước ngoài tới đây. Có một lưu ý nho nhỏ, đó là người yêu mình được cô dân tộc tặng cho cái vòng này. Người yêu mình cẩn thận hỏi lại rằng cô có tặng thật không, thì cô khăng khăng là tặng thật. Thế tuy nhiên thì sau khi gạ bọn mình mua đồ không thành, thì cô lại đòi lại cái vòng này. Nên nếu các bạn được tặng thì đừng làm mất nhé. Bọn mình cũng tranh thủ một vài shot cuối ở đây trước khi về. Ngoài ra thì nếu các bạn định mua gì đó ở Sapa về làm quà, thì mình thấy ở đây có bánh hạt dẻ, có bánh óc chó và bánh táo đỏ. Bạn thấy có thể mua về để làm quà cho gia đình, cho bạn bè, cho đồng nghiệp. Ở đây ngoài bánh trái ra thì có rất là nhiều những thứ khác nữa. Hạt dẻ cũng là một lựa chọn rất là tốt. Mình không biết tả kiểu gì nhưng hạt dẻ ở đây rất là ngon.
Vừa rồi là chuyến đi road trip 3 ngày 2 đêm đi Sapa của bọn mình. Thường thì bọn mình đi du lịch theo xu hướng nghỉ dưỡng, nên là video của mình sẽ không có quá nhiều thứ mới mẻ, không có quá nhiều chỗ để khám phá. Tuy nhiên thì mình rất là mong được các bạn ủng hộ bằng cách like và subscribe. Và mình cũng mong muốn rằng các bạn có thể đi được nhiều nơi đẹp và lưu lại được nhiều những cái tấm ảnh đẹp, những khoảnh khắc đẹp và những kỷ niệm đẹp nữa. Và cảm ơn các bạn đã xem. Bye bye.